trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thanh thang như mây trời, quyện xuống hồn con như vòng tay tìm con thơ bé. Mẹ về quê hương chốn xa vời, tình mẹ thương con không đổi rời, thầm nhắc nhở con hãy sống thanh cao, hỡi con yêu của mẹ. Trăng khuất đi, con mới hiểu thế nào là đêm tối. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả vầng trăng, mất cả đại dương. Ngày không còn mẹ, con mới hiểu ngọt ngào lời ru. Đời bao lắng lo, con thấy cần những bàn tay nâng đỡ. Con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, con mất mẹ rồi, mất cả lời ru, mất cả tuổi thơ. Mẹ về quê hương chốn xa. Ngày hôm nay, đứng trước linh cữu của mẹ, linh hồn của mẹ, tôi nói với cả người rằng mẹ có nghe được, có biết được không? Nhưng mà tôi cũng nói cho nó thêm được với cái sự nào sự thương yêu và nhớ nhung của tôi xin mời. Để cả trong 53 năm không phải chúng ta không phải hạnh phúc lắm, nhưng cũng không có bao giờ là quá cũng có cách chẳng với nhau là tí chúng tôi luôn luôn tất cả từ phải ăn tiếng nói từ hành động. Trước khi mà làm bạn với tôi chưa có con thì làm gương cho các em, khi chưa có con rồi thì làm gương cho các con, mọi hành động của chủ nhân ngữ làm gương cho con và con cháu. Tôi làm tôi rất bảo vệ thì tôi cũng chỉ xin mà được mời cảm ơn hồn và cầu bầu cho cha con chúng tôi, cho tôi mạnh khỏe, cho các cho các con các cháu ngoan ngoãn biết ơn lời dạy bảo là người con, nghĩa là ngoan ngoãn trung thành hiếu thảo cái ơn lời cha mẹ của cái bậc tuổi nào đi chăng nữa, để biết cha con tôi biết rằng các con có biết rằng các con có để sau này biết thờ phượng Chúa, sau này đến nhà Chúa hoàn lễ sẽ được thừa rồi gia đình nhà ta sẽ được cảm đau trên Trung Quốc. Lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào, tình mẹ tha thiết như dòng suối hiền ngọt ngào.
vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn gió đùa mặt hồ. Lời ru mát mát em như sao diệu giật giơ. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ. Một kiếp này dù
chưa tròn mà đêm đã lên lá cây mùa thời gian biến đổi như vỗ câu dồn tựa thoáng mây bay một kiếp người chưa bao ngày đã tới cội nguồn nhưng con tin rằng ngày mai trong chúa hạnh phúc muôn đời chẳng có thời gian cuộc sống này nhiều thay đổi cùng bao gió sương chỉ một điều hằng không biến đổi là trái tim vàng của chúa sao trời lời ru em ai Thiên Chúa nhân từ chào đón người con sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay đã qua bao ngày tròn một kiếp này dù sống hay chết tin còn ngày mai sự sống không mất nhưng chỉ đổi thay sự sống nhưng chỉ đổi thay đã qua bao ngày tròn một kiếp này dù sống hay chết tin còn ngày mai dù sống không mất nhưng chỉ khắp nơi trên quê hương bao la nghĩa mẹ.
niềm tin yêu thiên tha. Xin ơn trên cho mẹ cha hạnh phúc, xuống vuông đời niềm tin yêu thiên tha.
lòng người bao nỗi chôn chuyên, mong manh một kiếp con người sinh ra đời hai bàn tay không. Trở về nơi đã sinh ra là hạt bụi trong chốn trông cậy Chúa mà thôi. Chúa, Chúa chính là dòng suối yêu thương đưa thuyền đời con về bên an bình. Phận người này có chi đâu, một đời làm lũ thân hào gầy bởi nhiều lo toan. Giật mình nghe gió đông sang, thật vội vàng khi tiếng chuông vang. Ta ra đi không lời chăn trối, thế chân vậy thôi. Dẫu có tiếc nuối không chẳng gì, lúc ra đi là lúc trở về, một lòng trông cậy Chúa mà thôi. Chúa, Chúa chính là dòng suối yêu thương đưa thuyền đời con về bên an thank you.
một mái vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bùi ngùi, từng ngày qua mỏi ngóng tin vui. Cùng rừng nào lá xác sơ cây, từ vực sâu nghe lời mời đã dậy. Vết mực nào xóa bỏ không hay, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai vươn hình hài lớn dậy. Ôi cát bụi tuyệt vời, mặt trời soi một kiếp dòng chơi. Hạt bụi nào hóa một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi. Trời nào soi sáng tim tôi, để tình yêu say mòn thành đá cuội. Xin úp mặt bùi ngùi, từng ngày qua anh đã dấn thân làm cho chúng con được sống được vui được cây thân lấy mẹ chúng con con cháu e bà ở chốn thân đầy kêu lên cùng mà chúng con ở nơi khóc lóc than thở kêu thân bà. Con cầu xin nếu Chúa
trong gian truân con đã kêu cầu và Chúa đã đáp lời con. Chúa ơi, từ vực sâu con nài van Chúa và Chúa đã nghe tin con. Chúa đã nghe tiếng con. Chúa xô thôi xuống lòng vực thẳm giữa muôn cuồng sóng đại dương. Bao dòng nước cuốn trôi, bao chiều phong ba cùng xô lắp tâm thân tôi. Ôi thân tôi, trong gian truân con đã kêu cầu và Chúa đã đáp lời con. Chúa ơi, từ vực sâu con nài van Chúa và Chúa đã nghe tiếng Chúa con. Chúa đã nghe tiếng con. Mắt tôi tràn chứa dòng lệ thắm, ước trông về Chúa tự nhiên. Trong vực sâu tối tăm, tâm hồn tôi trong cây nơi Chúa vẫn trung kiên. Trong gian truân con đã kêu cầu và Chúa đã đáp lời con. Chúa ơi, từ vực sâu con nài van Chúa và Chúa đã nghe tiếng con. Chúa đã nghe tiếng con. Giữa phong ba khốn cùng ngàn nỗi vẫn luôn thành tín ngợi khen. Nơi trời cao cách xa, ơn người thương tràn hòa sông núi cứu nguy tôi. Ôi thân tôi, trong gian truân con đã kêu cầu và Chúa đã đáp lời con. Chúa ơi, từ vực sâu con nài van Chúa và Chúa đã nghe tiếng con. Chúa đã nghe tiếng con. Trong gian truân con đã kêu cầu và Chúa đã đáp lời con. Chúa ơi, từ vực sâu con nài van Chúa và Chúa đã nghe tiếng con. Chúa đã nghe tiếng con. Chúa người
mở rộng lòng con, xin thương ban xuống những ai lòng đầy thiên chi ơn an Bye.
Thank you.
Thank you.
hồn con tha thiết ăn năn kêu van lạy Chúa xin du thương ban xuống niềm tin ấp ủ cho tâm hồn. Lạy Chúa xin thương con theo lương từ bi Chúa. Chúa ơi xin xóa tội con theo lòng lẫn tuốt vô bờ. Giờ con đến chính trong giữ sạch mọi gian ác, cứu con qua ánh tội kiên, con thành thân thứ lỗi lầm. Chúa nhân từ xin lắng nghe linh hồn con tha thiết ăn năn kêu van lạy Chúa xin du thương ban xuống niềm tin ấp ủ cho tâm hồn. Ở ngay bên thiên nhan cha và con và thánh thần amen cầu xin Chúa
Cho trái tim vui sẽ vui hơn, tôi cho Jesus.